Chúng tôi cũng không được luôn. Đừng có mong gì với chúng tôi thôi. Xin lỗi, không đồng như vậy á. Đây là hai anh ra ngoài gặp một công ty, nên là các anh quay lại có được không nhỉ? Chúng tôi định làm nhanh thôi, làm nhanh thôi. Đúng đó, làm nhanh thôi đi. Chúng ta đi hút thuốc uống trà còn đỡ hơn ở đây không? Được rồi, đi thôi. Ca, anh chị ca, anh một tí nữa là xong. Vậy là nữa chúng ta sẽ về đó. Rồi, nghỉ ngơi nha. Nghỉ ngơi thoải mái. Qua đây mà xem. Đây đều là tài liệu lấy trộm từ công ty vận chuyển siêu thâm. Tôi lưu ý, trong này không ghi là gì, nguồn gốc cũng không bị rõ. Khi ghi chung chung không đến quốc gia thôi, vậy mới lạ chứ. Không biết là gì. Chúng ta có gì? Tôi đã cho địa chỉ cho tất cả những người rồi. Để bộ chồng. Xem ra đúng là giả mạo. Tôi đã in từ máy tính của họ. Một biên lai lấy 2 hàng. Trong 2 ngày có một con hàng chuyển tới từ Đông Nam Á. Vậy thì chắc là lô vũ khí chúng định bán cho Triển Nhật rồi. Được rồi, chị điều tra cho em sao? Em đã đi tìm hiểu bên cục công thương. Công ty vận chuyển Sương Thông là công ty dùng vốn đầu tư nước ngoài, có vốn của phía Hồng Kông. Theo cục công thương thì phía Hồng Kông là công ty Bách Sự Thông do một người họ Nguyễn đứng tên kinh doanh. Theo được biết là như vậy. Không phải là một viên sao? Nghe Hồng là người Triết Giang, cô ta vốn là phục vụ trong nhà hàng karaoke. Sau đó gặp Chiến Thượng Tổ là cách đến vui chơi hát hò, bọn họ hợp lại với nhau đó. Lập tức báo cáo như tài liệu này. Tôi nghĩ công ty vận chuyển Sương Thông này chắc chắn không còn cái bộ phận làm gì. Đề nghị cục trưởng cho người biết một tình huống. Làm như vậy có bị đứt dây động lực không? Vì vậy mới phải cẩn thận hơn. Việc theo dõi phải tiến hành phối hợp với hành động của nhân dân. Không được để cho đối phương phát hiện ra. Được, vậy chúng ta làm như vậy. Đợi em, để lấy tài liệu từ Nguyễn Nhân Nhân, có được không? Được. Vậy là thế bây giờ là anh có chút tâm thì nó không đâu. Nếu anh không ở đây, anh đã nhận định cho các em. Chúng ta chỉ biết cố gắng làm cái gì. Chuyện gì? Nó báo cho bộ tiếng Anh. Chuẩn bị sẵn sàng chuyển giao dịch.
tuy thì chúng ta phải tăng cường cảnh giác, làm gì cũng phải hết sức cẩn thận. Giúp toàn lực phá án thì chúng ta cũng phải nghĩ rằng Bố anh, ý của cục trưởng có phải là lần này chúng ta sẽ gặp nhiều nguy hiểm không ạ? đây có thể là một lần nhất từ khi thằng Ngọc lên sẽ bị Em sợ hả cô Thủy? Không sợ, nhưng từ khi ở trại huấn luyện ra, trước khi các cơ hội tình trạng như thế này nặng, cho nên